Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng xem bắt đầu nhé. Con gái bé bỏng của ba ơi. Trước khi con bước vào cuộc sống hôn nhân, bà muốn nói với con đôi lời. Đây không chỉ là lời khuyên, mà là tâm tình của một người cha đã đi qua bao nhiêu năm tháng, thấu hiểu cuộc đời này. Con không nhất thiết phải cưới một người đàn ông kiếm được hàng đống tiền mỗi tháng. Điều quan trọng hơn nhiều là người ấy có thể làm con cười vui mỗi ngày, sẵn sàng dỗ dành con như một đứa trẻ khi con buồn. Tiền bạc có thể đến rồi đi, nhưng nụ cười chân thành và tình cảm ấm áp mới là thứ đồng hành cùng con suốt cuộc đời. Con cũng chẳng cần một người với bàn tay gân guốc, cơ bắp cuồn cuộn như những gì phim ảnh vẫn thường miêu tả. Cái con cần là một người sẵn lòng giúp con đóng một cây đinh lên tường để treo chậu hoa mới, nơi đón ánh nắng ban mai rạng rỡ, làm tươi mới tình yêu của hai con. Những hành động nhỏ bé ấy mới là bằng chứng của sự quan tâm thực sự. Con cũng đừng kỳ vọng tìm một người đàn ông nấu ăn ngon như đầu bếp chuyên nghiệp. Thay vào đó, hãy tìm một người biết trân trọng và chia sẻ từng bữa ăn cùng con. Con nhớ nha, người phụ nữ là ngọn lửa giữ ấm cho căn bếp, là trái tim của gia đình. Đừng bao giờ để bếp nhà mình lạnh lẽo, thiếu vắng hơi ấm và tình yêu. Một căn bếp ấm áp chính là nơi gắn kết trái tim của cả gia đình. Con sẽ cần một người đàn ông, dù anh ta là ai, luôn sẵn sàng dành trọn những buổi chiều cuối tuần nhẹ nhàng bên con, kiên nhẫn nhìn con ăn, lắng nghe con càm ràm đủ thứ chuyện trên đời. Trong thời đại mà mọi người cứ cuống cuồng chạy theo công việc, một người biết dành thời gian thật sự cho con chính là món quà vô giá. Sự hiện diện và lắng nghe ấy chính là một giá trị mà con cần trân trọng khi lựa chọn. Hãy chọn người biết làm con bật cười rạng rỡ ngay sau khi con vừa khóc nức nở. Cuộc đời này chẳng hề dễ dàng. Con chắc chắn sẽ có lúc gặp phải những đau đớn, khó khăn khiến con rơi nước mắt. Vì thế, con cần một người có thể cùng con vượt qua tất cả, không phải bằng lời nói suông, mà bằng nụ cười chân thành và sự lạc quan. Sự hài hước chính là một thước đo tuyệt vời của trí thông minh và trái tim rộng lượng. Khi con cảm thấy chán chường cuộc sống, những ngày dài đều đều như nhau, hãy tìm cho mình người có khả năng biến những điều vô vị trở nên có ý nghĩa. Người biết nhìn thấy vẻ đẹp trong những điều giản dị nhất. Người biến bữa cơm thường ngày thành bữa tiệc nhỏ. Người biến cuộc sống trở nên đáng sống hơn mỗi ngày. Việc anh ấy không có khả năng chu cấp mọi thứ con muốn là một chuyện, nhưng việc anh ấy rủng rỉnh tiền trong túi mà chẳng bao giờ tặng con một bó hoa, chẳng bao giờ nghĩ đến con khi chi tiêu, lại là chuyện khác hoàn toàn. Con gái à, đừng bao giờ để tình yêu và tiền bạc trở thành vật cản giữa hai người. Bà biết, có đến 62% các cuộc ly hôn bắt nguồn từ bất đồng tiền bạc. Vậy nên khi chọn chồng, con hãy chắc chắn rằng người đó luôn đặt hạnh phúc gia đình lên trên mọi giá trị vật chất của riêng anh ta. Một người đàn ông sẵn sàng chia sẻ tài chính, thảo luận cởi mở về thu chi và cùng con xây dựng tương lai chung, đó mới là người đáng tin cậy. Con hãy thử nhìn vào lòng bàn tay anh ấy, xem có vết sẹo nào không. Nếu có, đó là một dấu hiệu tốt đấy con gái. Nó chứng tỏ anh ấy từng mày mò làm nhiều thứ, từng trải nghiệm và biết cách tự bảo vệ bản thân mình. Một người đàn ông đích thực, bàn tay thô ráp, chai sạn vì sương gió cuộc đời, còn đáng giá hơn vạn lần bàn tay mềm mại, chưa từng biết vất vả là gì. Những dấu vết ấy nói lên rằng anh ta đã từng sống, từng đối mặt với nhiều gian truân, từng vượt qua khó khăn bằng chính đôi tay của mình. Bởi vì con gái à, cuộc đời này đôi khi tàn nhẫn lắm. Con sẽ cần một người đàn ông đủ vững chãi, đủ mạnh mẽ để cùng con vượt qua mọi sóng gió, để con có thể yên tâm tựa vào mỗi khi yếu lòng. Trước khi con trao trọn hạnh phúc của mình cho ai đó, hãy quan sát thật kỹ cách anh ấy phản ứng khi tức giận,
Khi đối mặt với sợ hãi, khát khao hay đau khổ, đừng chỉ nhìn vào lúc anh ấy vui vẻ, mà hãy nhìn cả lúc anh ấy khó khăn. Vì áp lực cuộc sống có thể làm thay đổi một con người hoàn toàn. Nếu con thấy anh ấy đang uống rượu giải sầu, thì đừng ngại ở bên cạnh, lắng nghe và chia sẻ để hiểu hơn những nỗi mềm mà anh ấy chưa thể nói ra. Ngoài ra, con cũng cần hiểu rõ những đam mê, sở thích, thậm chí cả những điều anh ấy nghiện. Không phải để phê phán, mà để xem liệu anh ấy có đặt con, đặt hạnh phúc của hai đứa lên trên những thứ đó hay không. Một người đàn ông trưởng thành biết cân bằng giữa đam mê cá nhân và trách nhiệm gia đình. Con phải luôn nhớ rằng con người ta không ai có thể thay đổi được ai, và đã sống đủ lâu để biết điều này. Một khi đã hình thành tính cách thì khó mà mài mòn đi được. Nếu ngay từ bây giờ con đã không ưa một tính nết nào đó ở anh ấy, bà e rằng sau 10 mấy năm chung sống, con sẽ còn ghét nhiều hơn nữa. Tình yêu có thể khiến con nghĩ mọi chuyện sẽ êm xuôi, có thể che mắt con trước những khác biệt lớn lao. Nhưng khi tình yêu lãng mạn phai nhạt theo thời gian, những gì còn lại chính là tính cách thật của con người. Nếu đã không hợp nhau về bản chất, thì không tài nào thay đổi được đâu con. Người bạn đời của con phải là người biết lắng nghe và đối thoại đúng mực. Trong xã hội công nghệ thông tin hiện nay, khả năng tập trung của chúng ta ngày càng thấp. Mọi người cứ dán mắt vào điện thoại, vào màn hình. Vậy nên việc tìm được một người bạn đời biết lắng nghe một cách chăm chú, biết giao tiếp bằng ánh mắt và trái tim là vô cùng quý giá. Một người biết lắng nghe không chỉ nghe lời con nói, mà còn cảm nhận được cả những gì con không nói ra. Đó chính là người hiểu con sâu sắc nhất. Một điểm nữa con cần đặc biệt cân nhắc, đó là đừng bao giờ chọn một chàng trai quay lưng cho gia đình, luôn làm cha mẹ buồn lòng. Bởi vì con gái à, gia đình, dù là gia đình anh ấy hay gia đình mình, đều là nền tảng, là cội nguồn của tất cả. Cha mẹ luôn mong những điều tốt đẹp nhất sẽ đến với con. Và con hãy nhớ kỹ điều này. Cách anh ấy đối xử với mẹ ruột của mình, chính xác là cách anh ấy sẽ đối xử với con trong tương lai. Nếu anh ta tôn trọng, yêu thương, chăm sóc mẹ mình, thì con có thể tin rằng anh ta cũng sẽ làm như vậy với con. Ngược lại, nếu anh ta vô tâm, thiếu trách nhiệm với người đã sinh ra anh ta, thì đừng kỳ vọng anh ta sẽ khác với con đâu nhé. Vậy nên con gái của ba, hãy vững bước trên hành trình tìm kiếm hạnh phúc của riêng mình. Đừng vội vã, đừng vì áp lực tuổi tác hay xã hội mà chọn một người không phù hợp. Ba mẹ sẽ luôn dõi theo và ủng hộ con vô điều kiện. Nếu có lúc mệt mỏi, chán nản hoặc tổn thương, hãy nhớ rằng con luôn có một nơi để trở về. Đó là vòng tay ba mẹ, là mái ấm gia đình chúng ta, nơi con có thể tìm lại tuổi thơ yên bình và được yêu thương vô điều kiện. Bà xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe câu chuyện này từ trái tim của một người cha. Những lời này không chỉ dành cho người làm cha mẹ, mà còn cho tất cả những ai đang tìm kiếm hạnh phúc trong tình yêu và hôn nhân. Và gửi riêng cho con gái bé bỏng. Cho dù con bao nhiêu tuổi, thành công hay chưa thành công, thì con vẫn mãi là đứa con bé bỏng của ba mẹ ngày nào. Ba sẽ cố gắng nhiều nhất có thể vì những đứa con thân yêu của mình. Con hãy luôn cười thật tươi nhé, vì nụ cười của con chính là niềm vui lớn nhất của ba. Thế giới ngoài kia rộng lớn bao la, nhưng chẳng có gì quý giá hơn con yêu của ba. Đăng ký kênh để đồng hành